Chào mừng bạn đến với khoảnh khắc vĩ đại nhất trong lịch sử sinh tồn, khi một hòn đá vô tri vỡ vụn để khai sinh ra công nghệ nhân loại. Liệu bạn có bao giờ tự hỏi ai là tổ tiên đầu tiên trên trái đất biết dùng trí thông minh để bẻ cong quy luật khắc nghiệt của thiên nhiên hoang dã? Hãy cùng lật mở bức màn bí ẩn về Homo habilis, những người khéo léo đã vĩnh viễn thay đổi dòng chảy tiến hóa bằng đôi bàn tay vĩ đại của mình. Câu chuyện của chúng ta bắt đầu vào khoảng 2,4 triệu năm trước, tại một trong những cái nôi rực rỡ nhất của nhân loại. Đó là hẻm núi Olduvai thuộc miền Bắc Tanzania ngày nay, một thung lũng rạn nứt sừng sững giữa lục địa châu Phi mênh mông. Khí hậu trái đất lúc này đang trải qua những đợt biến thiên dữ dội, làm khô hạn dần những cánh rừng nguyên sinh rậm rạp. Những đồng cỏ savan rộng lớn mở ra, mang theo vô vàn cơ hội, nhưng cũng đi kèm những thách thức sinh tồn tàn khốc chưa từng có. Giữa bối cảnh khắc nghiệt ấy, Homo habilis đã xuất hiện như một tia chớp sáng chói trong đêm đen của giới tự nhiên. Họ là những đại diện đầu tiên được chính thức vinh danh bằng danh xưng chi người, chi Homo vĩ đại mà chúng ta đang kế thừa. Khác với vượn người phương Nam chỉ biết nhặt nhạnh, Homo habilis đã biết cách định hình thế giới, vật chất xung quanh mình. Dung tích hộp sọ của họ đã tăng vọt lên khoảng 600 đến 700 cm khối, lớn hơn đáng kể so với những tổ tiên trước đó. Sự bành trướng về thể tích não bộ này chính là chiếc chìa khóa vàng mở ra cánh cửa của tư duy trừu tượng và sự sáng tạo. Vóc dáng của người khéo léo không quá cao lớn, chỉ dao động quanh mức 1m3 và nặng khoảng 30 đến 40 kg. Nhưng ẩn sâu bên trong cơ thể nhỏ bé, đó là một đôi bàn tay mang sự khéo léo vượt ranh giới của mọi loài linh trưởng đương thời. Ngón cái của họ trở nên cực kỳ linh hoạt, cho phép những cú cầm nắm hình nhíp chính xác đến từng mm. Chính nhờ đôi bàn tay này, nền công nghiệp chế tác đá đầu tiên của nhân loại, mang tên Ozowan đã chính thức ra đời. Bằng cách chủ động ghè đập hai hòn đá vào nhau, họ tạo ra những cạnh sắc bén có thể cắn ngập vào da thịt con mồi. Những công cụ thô sơ này thoạt nhìn có vẻ đơn giản, nhưng lại đòi hỏi một sự tính toán phức tạp về lực động học trong não bộ. Người khéo léo phải hình dung ra hình dáng của lưỡi dao ẩn bên trong hòn đá thô trước khi vung tay giáng đòn quyết định.
Kỹ năng kỳ diệu này đã lập tức đảo lộn hoàn toàn chuỗi thức ăn trên các trảng cỏ hoang dã châu Phi. Không cần đến bộ hàm khỏe hay móng vuốt nhọn, họ dùng dao đá gọt đẽo để xẻ thịt những cái xác do thú dữ bỏ lại. Họ dễ dàng lóc thịt và đập vỡ những ống xương cứng nhất để tận hưởng phần tủy sống giàu dinh dưỡng, béo ngậy bên trong. Tủy xương và protein từ thịt chính là nguồn nhiên liệu siêu cấp, thúc đẩy bộ não của Homo habilis ngày càng phát triển mạnh mẽ. Một bộ não lớn là yêu cầu nhiều năng lượng hơn, tạo thành một vòng lặp tiến hóa hoàn hảo đẩy trí tuệ lên ngôi vua. Vậy trong thế giới đầy rẫy hiểm nguy đó, người khéo léo đã tổ chức cuộc sống và bảo vệ nhau như thế nào? Khảo cổ học chỉ ra rằng họ không sống đơn độc mà tập hợp thành các nhóm du mục quy mô vừa phải để nương tựa lẫn nhau. Số lượng thành viên trong mỗi quần thể dao động từ 15 đến 30 người, một con số lý tưởng để duy trì sự an toàn và tính linh hoạt. Khác với trật tự bạo lực của các loài vượn lớn, xã hội của Homo habilis bắt đầu xuất hiện sự phân công lao động thô sơ. Sự hợp tác chặt chẽ trong việc tìm kiếm thức ăn và canh gác thú dữ đòi hỏi một phương thức kết nối sâu sắc hơn bao giờ hết. Dù chưa có hệ thống ngôn ngữ phức tạp như chúng ta, nhưng chắc chắn họ đã biết giao tiếp qua những tổ hợp âm thanh riêng biệt. Những tiếng hú, tiếng gầm gừ được điều chỉnh cao độ, kết hợp cùng hệ thống cử chỉ tay phức tạp để truyền đạt thông tin sinh tồn. Họ có thể báo hiệu chính xác vị trí xác thối, cảnh báo sự xuất hiện của báo hoa mai hay hướng dẫn nhau cách ghè đẽo đá. Sự giao tiếp này là mầm mống đầu tiên cho các ngôn ngữ sơ khai, gắn kết các cá thể rời rạc thành một khối thống nhất. Đáng chú ý hơn cả là những thay đổi mang tính nền tảng trong quan hệ xã hội và cấu trúc gia đình của người khéo léo. Mô hình một con đực alpha độc đoán cai trị một hậu cung nhiều con cái dần trở nên lỗi thời trước áp lực sinh tồn mới. Những đứa trẻ Homo habilis sinh ra với bộ não lớn hơn, đòi hỏi thời gian chăm sóc và bú mớm kéo dài hơn rất nhiều so với vượn. Con cái không thể vừa một tay ôm con nhỏ yếu ớt, vừa chạy trốn dã thú và tự mình tìm kiếm đủ lượng thức ăn cần thiết. Tình thế sinh tử này ép buộc các con đực phải tham gia trực tiếp vào việc bảo vệ và chu cấp thức ăn cho thế hệ tương lai.
Sự chia sẻ thức ăn trở thành một nghi thức kết nối cực kỳ mạnh mẽ, làm nảy sinh sự gắn bó lâu dài và êm đềm giữa các cặp đôi. Đây chính là nền móng sơ khai nhất của chế độ một vợ một chồng và quan hệ hôn nhân nguyên thủy trong xã hội loài người. Dù chưa có những khái niệm tình yêu như hiện đại, nhưng sự cam kết chung thủy để nuôi dạy con cái đã bắt đầu thành hình. Sự gắn kết đồng loại này đã trở thành một lợi thế tiến hóa vượt trội hơn bất kỳ thứ vũ khí sắc nhọn nào trên thảo nguyên. Tuy nhiên, cuộc sống của họ hoàn toàn không phải là một bức tranh thanh bình êm ả giữa thiên nhiên, nguyên sơ rực rỡ. Homo habilis vẫn là mục tiêu săn đuổi hàng đầu của những loài dã thú khổng lồ cai trị kỷ nguyên Pleistocene khốc liệt. Màn đêm buông xuống là lúc nỗi sợ hãi tột cùng bao trùm khi họ vẫn chưa hề biết đến sức mạnh kỳ diệu của ngọn lửa sưởi ấm. Trú ẩn im lặng trên những tán cây cao hoặc rúc sâu vào các kẽ đá là cách duy nhất để họ sống sót qua đêm đen bủa vây. Mỗi bình minh thức dậy đều là một cuộc chiến mới, một sự khẳng định ý chí sinh tồn mãnh liệt của một giống loài kiên cường. Chính sự đấu tranh không ngừng nghỉ đó đã rèn giũa Homo habilis thành những bậc thầy thích nghi tuyệt vời nhất của tạo hóa. Nhiều người thường nhầm lẫn rằng tổ tiên chúng ta tiến hóa theo một đường thẳng tắp không hề có sự đứt đoạn hay rẽ nhánh. Nhưng thực tế, cây gia phả của loài người là một mạng lưới chằng chịt với vô số nhánh rẽ song song đầy khắc nghiệt. Cùng thời kỳ với Homo habilis, những loài vượn người phương Nam có hàm răng thô bạo như Paranthropus vẫn đang ngang nhiên tồn tại. Hai giống loài này chung sống trên cùng một đồng cỏ bao la nhưng lại chọn hai chiến lược sinh tồn hoàn toàn trái ngược nhau. Trong khi Paranthropus vắt kiệt sức lực vào bộ hàm khổng lồ để nhai rễ cây khô cứng, người khéo léo lại chọn đánh cược vào trí não. Khi môi trường biến đổi ngày càng khắc nghiệt hơn, chiến lược chuyên biệt hóa phần cứng của Paranthropus đã đưa họ đến bờ vực tuyệt diệt. Ngược lại, sự linh hoạt nhạy bén trong tư duy và công cụ đã giúp Homo habilis lướt qua những cơn biến động tàn bạo của thời tiết. Vậy, người khéo léo có mối liên hệ cốt lõi nào với con người hiện đại Homo sapiens thống trị địa cầu chúng ta ngày nay? Giới cổ nhân học khẳng định Homo habilis chính là chiếc nôi sinh học vô giá, ươm mầm cho tất cả các thế hệ người tiên tiến hơn.
Dòng máu của họ không hề biến mất mà đã hòa quyện vĩnh viễn vào dòng chảy di truyền bất tận của nhân loại ngày nay. Theo những bằng chứng hóa thạch đáng tin cậy nhất, Homo habilis tồn tại đến khoảng 1,4 triệu năm trước thì hoàn toàn vắng bóng. Nhưng sự vắng bóng của họ không phải là một thảm kịch bị quét sạch khỏi mặt đất bởi thiên tai hay dịch bệnh diệt vong. Đó thực chất là một quá trình tiến hóa chuyển giao tuyệt đẹp khi giống loài cũ dần lột xác để nhường chỗ cho thế hệ vĩ đại hơn. Một nhánh con cháu xuất chúng của người khéo léo đã trải qua những đột biến sinh học để trở nên cao lớn và thông minh vượt bậc. Đó chính là Homo erectus, những người đứng thẳng kiêu hãnh tiên phong chinh phục ngọn lửa và mạnh mẽ rời khỏi lục địa châu Phi. Khoảnh khắc Homo habilis lùi vào dĩ vãng cũng chính là lúc bình minh rực rỡ nhất của hành trình làm người chính thức bắt đầu. Hộp sọ hóa thạch mang tên O24 hay còn gọi là cậu bé hạt tiêu là một trong những sứ giả thầm lặng kể lại câu chuyện hào hùng này. Dấu vết hao mòn trên răng của O24 cho thấy một cuộc sống hoang dã đầy nhọc nhằn nhưng chưa bao giờ ngừng hy vọng vươn lên. Việc nghiên cứu người khéo léo giúp chúng ta nhận ra rằng bản chất thực sự của con người không nằm ở hình dáng thể chất bên ngoài. Bản chất con người nằm ở khát vọng cháy bỏng muốn vượt qua giới hạn vật lý bằng sức mạnh vô tận của khối óc sáng tạo. The OH24 phosphosyl reveals the intense wear caused by a diet of tough, fibrous roots, a struggle. Mỗi con dao đá được ghè đẽo, cẩn thận cách đây 2 triệu năm chính là tiền thân gốc rễ của những con tàu vũ trụ đang bay vào không gian. Nếu không có sự mạo hiểm thử nghiệm đầy can đảm của Homo habilis, nền văn minh công nghệ rực rỡ của chúng ta sẽ không bao giờ tồn tại. Bạn có cảm thấy tự hào không khi sâu thẳm trong gen của mình vẫn lưu giữ ký ức về những người thợ đá đầu tiên của địa cầu? Hãy nhắm mắt lại và tưởng tượng tiếng lách cách khô khốc của đá va vào nhau đang vang vọng khắp thung lũng Ojuvai huyền thoại. Đó không chỉ là tiếng động vật lý khô khan, đó là nhịp đập trái tim đầu tiên của cả một nền công nghiệp nhân loại vĩ đại. Hành trình lịch sử dẫu có lùi xa hàng triệu năm, nhưng tinh thần quật cường của Homo habilis vẫn sống mãi trong đôi bàn tay chúng ta. Sự kỳ diệu của cội nguồn vẫn luôn gọi mời, và hành trình khám phá quá khứ sẽ còn vô vàn bí ẩn đang chờ đợi chúng ta ở phía trước.